อ
Phu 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 hả? Phu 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 mua mua hả? Ừ? Cười à. Em ơi, em đứng đây rồi á. Em đứng chơi với bà à? Ba về nhé. Ba về nhau nhé. À, em ba về em chị ạ. Đi chơi với bà à? Đi chơi với bà á? Rồi chú này mất nhỉ. Chơi với bà ngoan như này cơ mà. Đấy. Hôm nay phải đưa em bé đi tiêm mà. Hôm nay em bé đến tháng tiêm của em bé rồi. Đến ngày tiêm của em bé, tiêm định kỳ với bà. Vâng. Chắc là cháu phải bế em bé đi tiêm. Vâng. Em bé hôm nay đi với bác đi tiêm nhé. Đây tháng nào thì em phải đi tiêm đấy, tiêm phòng đấy, em thấy đau lắm rồi, thương lắm nhỉ, thương em bé lắm nhỉ, tiêm thế này thì đau nhỉ, thương nhỉ. Nhưng mà thấy bảo là mũi này em bé tiêm thì không sốt đâu bà. Nên là cũng không lo mấy đâu bà. Thì thôi cháu với em bé đi bà nhé. Đi sớm không khí lạnh nắng bà. Thế nào nhà nhé, cháu với em bé đi luôn đi. Chào bà nào. Bye bye bà nào. Bye bye. Đi nhé bà nhé. Cháu đi bà nhé. Cháu lấy đồ cháu đi luôn đây. Rồi, đi thôi nào. Rồi, cháu đi nhá. Ừ. Bé đi đây. Đi thôi. Bé tí thế nào thì tiêm cũng đau lắm, bé này.
กินอยู่ เ
đấy? À, bà đây. Mẹ à? Bé tiêm có đau lắm rồi nhá. Tiêm cái này. Bé tiêm đâu à? Bác sĩ bảo là đỡ đau thì mới cho về. Bác sĩ bảo là tiêm xong thì phải ở đấy một lúc mới được về bà ạ. Vâng. Tiêm thế này thì em bé thì nó đau khổ quá nhỉ. May, Tiêm quá nhỉ. vâng, may là mũi này bác sĩ bảo là không sốt đâu, hôm nay không lo lắm bà ạ. Và bé các gì phát đông ăn cơm. Dạ vâng, bà nấu xong hết rồi à? Vâng. Vâng. Thế thì bà đi nghỉ ngơi đi. Vào trong cho em bé vào trong nhà đi để cháu thăm mâm lên. Vâng. Em bé vào nhà đi nhé. Bé vào trong này rồi. Bé vào nhà đi. Làm cái gì thế này? Làm cái gì? Gốc, qua đây này. Đây, ngon đi. Milu, nhìn những kiểu có bầu là Milu. Có bạn trai bao giờ ấy hả Milu? Mấy đứa ăn đi nhá, không được tranh nhau nhá. Để ăn chơi à? Hôm nào ăn chơi à? Anh ngoan lắm nè, chơi là em người ông khó nhiều. Rồi anh ngoan lắm á. Ơi, nằm nhớ đây này, nằm nhớ lên chơi một tí nào. Hôm nay tiêm vào cái đùi đấy nhỉ? Hôm nay tiêm vào tí nhỉ? Tiêm nhưng mà không nhiễu đâu bà nhỉ? Không quấy đâu nhỉ? Của em đây. Chơi đây nhé. Bà ơi, em bé chơi đây mà cháu với bà đi ăn đi. Xong là tí chơi em bé không? Em ở đây nhé. Rồi, nó nghịch này. Ngoan lắm nè, tiêm về cũng không sốt. Không quấy tí nào đâu nhỉ? Rồi, nào, không lấy nữa nào để ba con bà đi ăn cơm nhé. Nga nhé. Rồi, nằm đây, nằm ngoan rồi, nằm chơi rồi. Thế nằm ở đây chơi nha. Bà ơi, đi ăn cơm đi bà ơi. Nằm ở đây. Đi. Bà ơi, ăn cơm đi. Ăn cơm nóng. Bà ơi, ăn đi bà. Bà ơi, hôm nay bà đi bắt trai trai hả bà? Bà nấu nhiều món ngon thế. Thơm nhỉ bà nhỉ? Ngon quá bà. Ngon quá. Mời bà nhá. Mày đi na nhá. Ngon lắm bà. Ngon rồi đó. Kéo rồi đấy. Thơm lắm. Vâng.
ngon nhỉ bà nhỉ? nhiều lắm. Nhiều lắm, nhiều lắm. Vâng. Ngon rồi á, mà nấu cháo tay quá. Mà bà ơi, Milu hình như là có em bé rồi sao ấy, cái bụng to to rồi. Thế à? Vâng, vừa nãy cháu chăn cháu thấy nó bụng to to hình như là có thật rồi ấy. Milu mà có em bé đẹp lắm bạn nhỉ? Có con trắng con đen hay lắm. Món này cũng ngon bà. Ừ. Món này cũng thấy ngon lắm. Vâng. Món này có cả gừng hả bà? Ừ. Ngon nhỉ? Đấy, Ừ. không cay. Vâng, ớt chuông. Ngon rồi. Ừ. Cháu chưa ăn kiểu này bao giờ. Đó.